Lực lượng vũ trang Ukraine, AFU, đã tiến hành cuộc tấn công quy mô tiểu đoàn vào tỉnh quốc, Nga, tiến sâu 5 km vào phòng tuyến Nga. Các nguồn tin Nga đưa ra thông tin trái chiều về mức độ thành công của cuộc tấn công, với những báo cáo khác nhau về việc Ukraine kiểm soát các khu định cư Chekhaskaya, Konopeka và Fanaseyevka. ISW chưa xác minh được thông tin về việc Ukraine chiếm Ulanov. Cả hai bên đều tuyên bố giành được thắng lợi và đẩy lùi đối phương. Cuộc tấn công gây lo ngại cho Nga về các tuyến tiếp tế và sự phân tán lực lượng. Thời tiết xấu đã ảnh hưởng đến hoạt động máy bay không người lái của Nga. Tình hình tại quốc vẫn căng thẳng và có thể leo thang.